Các nhà khoa học đã mất 12 năm để nghiên cứu Kepler-22b và cuối cùng lại đi đến một kết luận đáng sợ. Hành tinh này có thể là một cái bẫy. Khi NASA công bố phát hiện ra nó vào năm 2011, cả thế giới đều reo hò bởi vì nó quá hoàn hảo, nằm đúng vị trí thích hợp quanh ngôi sao chủ, nhiệt độ khoảng 22 độ, kích thước vừa phải, có khả năng tồn tại nước lỏng. Nhưng vấn đề bắt đầu xuất hiện. Trong vũ trụ gần như không tồn tại sự trùng hợp hoàn hảo đến như vậy. Các nhà thiên văn càng tính toán càng thấy có gì đó sai sai. Quỹ đạo của Kepler-22b, nhiệt độ, kích thước, từng tham số đều chính xác đến mức khớp hệt với ngưỡng tối ưu cho sự sống con người. Độ sai lệch nhỏ đến mức khó tin. Nó giống như bạn bước vào một căn phòng lạ và phát hiện chiều cao của chiếc ghế, kích thước của chiếc bàn, độ sáng của đèn đều được điều chỉnh đúng theo thói quen của bạn. Đáng sợ hơn nữa là đến giờ các nhà khoa học vẫn không đo được khối lượng thực của nó. Không biết nó là một hành tinh đá hay một hành tinh đại dương, thậm chí không rõ trên bề mặt của nó có gì. Nó giống như một hộp quà được bao phủ bởi màn sương mù. Bạn chỉ nhìn thấy được hình dạng bên ngoài nhưng hoàn toàn không biết bên trong chứa thiên đường hay địa ngục. Dữ liệu Hubble gửi về vào năm 2019 cho thấy xung quanh Kepler-22b trống rỗng một cách kỳ lạ. Những hành tinh chị em lẽ ra phải tồn tại nhưng lại hoàn toàn biến mất. Nó cứ thế cô độc treo lơ lửng ở đó. Xin chào mọi người, tôi là Nozick. Vậy rốt cuộc hành tinh cách chúng ta 600 năm ánh sáng này đang che giấu bí mật gì? Năm 2009, kính viễn vọng không gian Kepler được phóng lên vũ trụ. Nhiệm vụ của nó là quan sát 150.000 ngôi sao, chờ xem khi nào chúng nháy mắt. Nháy mắt nghĩa là gì? Là khi một hành tinh đi ngang trước mặt ngôi sao, ánh sáng của ngôi sao sẽ giảm đi một chút xíu, chỉ khoảng 0,0 mấy % thôi. Mức độ khó tương đương việc bạn đứng ở một đầu sân bóng, nhìn chăm chăm vào chiếc đèn pha ở tận đầu kia và chờ một con ruồi bay ngang che khuất ánh sáng. Kepler đã kiên trì quan sát như vậy suốt hơn 2 năm. Cuối cùng vào năm 2011, nó phát hiện một quy luật. Có một ngôi sao cứ mỗi 290 ngày lại tối đi một lần. Và mức độ tối đi mỗi lần gần như giống hệt nhau. Hành tinh này đã được tìm thấy, nhưng khiến các nhà khoa học lạnh sống lưng lại là kết quả tính toán tiếp theo. Đường kính của Kepler-22b lớn gấp 2,4 lần trái đất. Con số này khiến tất cả mọi người sững sờ, vì trong ngành thiên văn có một hiện tượng rất khó lý giải, gọi là khoảng trống kích thước hành tinh. Nói đơn giản, các hành tinh trong vũ trụ, một là nhỏ như trái đất, sao Hỏa, hai là rất lớn như sao Mộc, sao Thổ. Nhưng trong khoảng kích thước từ 1,5 đến 2,5 lần trái đất, các hành tinh gần như biến mất, số lượng giảm đột ngột. Trong hàng nghìn hành tinh đã biết trong ngân hà, chưa đến 3% rơi vào khoảng này. Nó giống như bạn vào siêu thị chỉ thấy quần áo size nhỏ và size lớn, còn kệ size trung bình thì trống trơn. Vậy mà Kepler-22b lại nằm đúng ở kích thước vô cùng hiếm thấy, đó là 2,4 lần trái đất. Không lớn hơn, không nhỏ hơn mà vừa khớp ngay giữa vùng cấm. Kỳ lạ hơn nữa là các nhà khoa học dùng siêu máy tính mô phỏng 100.000 lần quá trình hình thành hành tinh, cố gắng tạo ra một hành tinh có kích thước như vậy một cách tự nhiên. Kết quả là không một lần nào thành công. Trong mỗi lần mô phỏng, hành tinh 1 là co lại thành một khối đá nhỏ, 2 là phình lên thành một gã khổng lồ khí. Không lần nào tạo ra được tham số giống Kepler-22b. Nó giống như bạn lắc xúc xắc 100.000 lần mà chưa từng một lần ra mặt số 6. Nhưng ai đó lại nói với bạn rằng trong vũ trụ đúng là có một con số 6 như vậy và nó thực sự tồn tại. Tiếp theo là quỹ đạo. Khi các nhà thiên văn đo quỹ đạo của nó, cả phòng thí nghiệm rơi vào một sự yên lặng đến chết chóc. Quỹ đạo của Kepler-22b gần như là một hình tròn hoàn hảo. Phải biết rằng trong vũ trụ chẳng có gì hoàn hảo cả. Ngay cả quỹ đạo của trái đất cũng có độ lệch tâm, sao Hỏa còn lệch rõ rệt hơn. Trong một vũ trụ hỗn loạn bởi vô số lực hấp dẫn kéo giằng nhau, một quỹ đạo tròn tuyệt đối chẳng khác nào thấy một chiếc lông vũ đứng thẳng, lơ lửng giữa cơn bão. Về lý thuyết, hành tinh này lẽ ra không thể tồn tại, trừ khi có một lực nào đó luôn duy trì và chỉnh sửa quỹ đạo của nó. Giống như có một bàn tay vô hình liên tục đẩy nó trở lại đúng vị trí đã định. Và những phát hiện sau đó còn khó tin hơn nữa. Các nhà khoa học phát hiện hệ sao chứa Kepler-22b sạch đến mức đáng sợ. Một hệ sao bình thường trông sẽ như thế nào? Thường sẽ có vài hành tinh khí khổng lồ bảo vệ bên ngoài, có vành đai tiểu hành tinh làm vùng đệm và có các đám mây sao chổi. Thêm vào đó là bụi vũ trụ và vô số mảnh vụn. Nhưng hệ của Kepler-22b thì sao? Không có gì cả. Chỉ có mỗi nó, một hành tinh cô độc trôi giữa vùng có thể ở được. Không gian xung quanh sạch sẽ đến mức như bị máy hút bụi công nghiệp quét qua. Có người từng suy đoán, điều này không giống một hệ hành tinh tiến hóa tự nhiên, mà giống một phòng mẫu vừa được dọn dẹp và sắp đặt sẵn. Vậy rốt cuộc, Kepler-22b là gì? Các nhà khoa học đưa ra vài khả năng. Khả năng đầu tiên, siêu trái đất.
tức là một hành tinh đá cỡ lớn. Bên ngoài được bao phủ bởi một lớp khí quyển rất dày. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, khí quyển quá dày, nó sẽ trở thành một sao kim phiên bản địa ngục, nhiệt độ bề mặt vọt lên 400 độ. Còn nếu khí quyển quá mỏng thì không thể chống đỡ kích thước gấp 2,4 lần trái đất. Hành tinh sẽ co lại thành một khối đá thô. Các nhà khoa học liên tục điều chỉnh tham số, thử hàng nghìn lần và phát hiện chỉ có một tổ hợp tham số cực kỳ hẹp có thể giữ cho bề mặt ổn định ở mức 22 độ. Xác suất để tổ hợp đó xuất hiện tự nhiên còn chưa tới 1/100.000. Giống như bạn bịt mắt ném phi tiêu, ném liền 10 lần mà trúng hồng tâm 4 lần. Khả năng thứ hai còn kỳ lạ hơn nhiều. Một hành tinh đại dương. Hãy tưởng tượng xem, cả hành tinh bị bao phủ hoàn toàn bởi nước lỏng sâu hàng trăm km, không có lấy một tấc đất khô, không có bất kỳ hòn đảo nào. Nghe thì rất lãng mạn đúng không? Nhưng vấn đề là không có đất liền thì không có kiến tạo mảng. Không có kiến tạo mảng thì cũng không có núi lửa phun trào. Không có núi lửa thì không có chu trình khoáng chất. Không có chu trình khoáng chất, sự sống sẽ mãi mãi không thể tiến hóa thành dạng phức tạp. Nó có thể chỉ là một nghĩa địa xanh đẹp đẽ mà trống rỗng, 4 mùa lặp đi lặp lại như một chiếc đồng hồ trong hàng chục năm. Nhưng nếu đúng là như vậy, tại sao mật độ của nó lại khớp hoàn hảo với mô hình lõi đá cộng lớp nước sâu? Tại sao sự phân bố khối lượng lại chính xác đến kỳ lạ, đến mức khiến người ta rùng mình như thể được vẽ bằng phần mềm thiết kế? Giả thuyết thứ ba, nó là một tiểu hải vương tinh. Theo lý thuyết hình thành hành tinh, những hành tinh kiểu hải vương tinh chỉ có thể sinh ra bên ngoài đường tuyết, vùng rất xa ngôi sao, nơi nhiệt độ đủ thấp, nước mới có thể đóng băng và tích tụ đủ vật chất khí. Nhưng Kepler 22b lại nằm ngay trong vùng có thể ở được. Nhiệt độ nơi đó không thể tạo ra dạng hành tinh như vậy, trừ khi nó từng ở phía ngoài hệ sao và sau đó bị thứ gì đó kéo vào trong. Vậy lực nào có thể làm được điều đó? Hiệu ứng sóng hấp dẫn, bệ phóng ư? Nhưng điều đó sẽ khiến quỹ đạo của nó méo đi dữ dội. Là hiện tượng di cư hành tinh sao? Cũng có khả năng, nhưng di cư hành tinh thường để lại dấu vết hỗn loạn khắp nơi. Vệ tinh bị xé nát, quỹ đạo bị phá vỡ và đầy rẫy các mảnh vỡ vũ trụ. Nhưng xung quanh Kepler 22b lại sạch sẽ đến mức như chưa từng xảy ra bất kỳ biến động nào. Có nhà khoa học đã đưa ra một khả năng khiến người nghe lạnh sống lưng. Nó có lẽ không phải di chuyển tự nhiên vào đây, mà là bị một sức mạnh nào đó vận chuyển đến đúng vị trí này. Điên rồ hơn nữa là giả thuyết thứ tư, cấu trúc hỗn hợp nhiều tầng, lõi đá ở trung tâm, bao quanh bởi lớp nước lỏng sâu. Bên ngoài lớp nước là tầng băng, áp suất cao, và ngoài cùng là lớp khí quyển. Về lý thuyết, kiểu cấu trúc này có thể tồn tại, nhưng điều đó đòi hỏi sự tinh chỉnh ban đầu phải chính xác đến từng phần nghìn. Tổng lượng nước không được thừa 0,1%, cũng không được thiếu 0,1%. Áp suất khí quyển phải khớp tuyệt đối. Mức bức xạ từ ngôi sao phải duy trì ổn định trong một dải rất hẹp. Nó giống như yêu cầu bạn lái xe trên đường cao tốc 100 km mà bịt mắt, không lệch sang trái hay phải và độ sai lệch tối đa chỉ được 1 cm. Xác suất xảy ra điều này thấp đến mức nào? Gần như bằng việc bạn trúng độc đắc 10 lần liên tiếp. Nhưng điều khiến các nhà khoa học mất ngủ không chỉ là một điểm bất thường này, mà là khi bạn liệt kê tất cả những vừa khớp ấy lại với nhau, bạn sẽ thấy một mức độ chính xác nghẹt thở, kích thước đúng 2,4 lần trái đất. Không phải 2,3, cũng không phải 2,5. Nhiệt độ đúng 22 độ C, không phải 21 hay 23. Chu kỳ quỹ đạo là 290 ngày, tương đương 79,5% một năm trái đất. Độ sáng ngôi sao chủ đúng bằng 97% mặt trời. Khoảng cách quỹ đạo đúng 0,85 đơn vị thiên văn. Độ lệch tâm gần như hoàn toàn bằng không. Một tham số trùng hợp có thể gọi là may mắn, 2 tham số thì là cực kỳ tình cờ, 3 tham số có thể gọi là kỳ tích. Nhưng khi có 7, 8, 10 tham số đều vừa đúng một cách hoàn hảo và tất cả đều rơi vào vùng tối ưu nhất cho sự sống thì còn có thể gọi đó là trùng hợp được không? Từng có một nhà khoa học thực hiện một thí nghiệm đáng sợ. Ông để siêu máy tính ngẫu nhiên tạo ra 10 triệu mô hình hành tinh để xem có bao nhiêu mô hình đồng thời thỏa mãn tất cả các đặc điểm của Kepler 22b, nhưng kết quả là không một mô hình nào đạt được. Máy tính chạy suốt 3 tháng, mô phỏng tương đương 13,8 tỷ năm tiến hóa của vũ trụ, vậy mà vẫn không thể tạo ra một hành tinh nào có thông số khớp chính xác đến từng chi tiết như vậy. Có người đưa ra suy đoán, hoặc là vật lý học của chúng ta từ đầu đã sai, hoặc Kepler 22b vốn không phải là sản phẩm của tự nhiên. Vậy Kepler 22b thật sự là một hành tinh được chế tạo ra hay sao? Nếu đúng là như vậy, thì câu hỏi tiếp theo còn đáng sợ hơn. Ai đã tạo ra nó? Và tại sao lại phải tạo ra nó? Mục đích là gì? Có giả thuyết cho rằng đây giống như một ngọn hải đăng vũ trụ được đặt bởi một nền văn minh vượt xa chúng ta. Họ đã bố trí vô số hành tinh hoàn hảo như vậy trong vũ trụ, dùng chúng để kiểm tra trình độ công nghệ của các nền văn minh khác.
Chỉ những nền văn minh phát triển đến một mức nhất định mới đủ khả năng phát hiện ra sự bất thường của nó, mới có thể nhận ra nó không phải vật thể tự nhiên và mới bắt đầu suy nghĩ về ý nghĩa đằng sau. Nó giống như một kỳ thi tuyển sinh cấp độ vũ trụ và chúng ta chỉ mới giải được một bài trong đề thi ấy. Còn có một khả năng đáng sợ hơn, Kepler 22b có thể là một cái bẫy. Nó giống một chiếc cây bắt mồi ngoài không gian, dùng điều kiện sống hoàn mỹ để dụ dỗ những nền văn minh non trẻ đến khám phá. Còn sau đó sẽ xảy ra điều gì, chúng ta không biết. Nhưng có một điều chắc chắn, nếu một hành tinh hoàn hảo đến mức không thật, thì mục đích tồn tại của nó tuyệt đối không đơn giản. Có thể là để thu thập dữ liệu, có thể là để sàng lọc mục tiêu, hoặc có thể vì một lý do nào đó mà chúng ta hoàn toàn không thể hiểu nổi. Và điều khiến người ta rợn người hơn nữa, nếu Kepler 22b thật sự được tạo ra, vậy còn trái đất thì sao? Nhiệt độ trung bình 22 độ của chúng ta, chu kỳ quỹ đạo 365 ngày của chúng ta, vị trí của chúng ta nằm đúng trong vùng có thể ở được. Chúng ta lại có một mặt trăng với kích thước vừa đủ để giữ trục quay ổn định, có từ trường bảo vệ bầu khí quyển, có kiến tạo mảng để tái tạo vật chất. Những vừa khớp của trái đất liệu có quá nhiều hay không? Khi chúng ta dõi nhìn Kepler 22b, liệu có thứ gì đó ở nơi xa xôi hơn cũng đang dõi nhìn lại chúng ta? Bây giờ bạn hiểu vì sao các nhà khoa học càng nghiên cứu hành tinh này càng cảm thấy sợ chưa? Bởi vì Kepler 22b chẳng khác nào một tấm gương. Nó không chỉ cho chúng ta thấy sự thần bí của vũ trụ, mà còn khiến chúng ta bắt đầu hoài nghi chính sự tồn tại của mình. Có thể nhận thức của chúng ta về hành tinh là quá hạn hẹp. Có thể trong vũ trụ còn tồn tại những quy luật tiến hóa mà ta chưa biết. Nhưng cũng có thể có những sự thật phức tạp hơn và đáng sợ hơn rất nhiều so với những gì ta tưởng tượng. Hành tinh nằm cách chúng ta 600 năm ánh sáng ấy có lẽ sẽ không bao giờ cho chúng ta câu trả lời. Nhưng nó đã đặt ra một câu hỏi, và câu hỏi đó đủ để khiến loài người mất ngủ trong rất nhiều năm. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.